le développement de l'intelligence artificielle entre rupture et continuité. Sự phát triển của trí tuệ nhân tạo, những đột phá và những tiếp nối. L'intelligence artificielle est omniprésente aujourd'hui, mais quelle est cette discipline scientifique qui envahit nos sociétés via la reconnaissance vocale et faciale, la conduite autonome de véhicules, la traduction automatique, la prévision, les agents conversationnels? Trí tuệ nhân tạo ngày nay có mặt khắp mọi nơi, nhưng ngành khoa học nào đang xâm chiếm xã hội của chúng ta thông qua nhận dạng giọng nói hoặc khuôn mặt, lái xe tự động, chuyển ngữ tự động, dự báo, những bộ máy biết đàm thoại. Après avoir repris les fondements de cette discipline au travers d'un bref historique décrit à partir des évolutions basées sur les jeux d'échecs et les jeux de Go, nous relèverons les principales ruptures qui ont amené l'intelligence artificielle à ce qu'elle est aujourd'hui. Sau khi xem xét nền tảng của bộ môn này, thông qua lịch sử ngắn gọn được mô tả từ những phát triển dựa trên bộ môn cờ vua và trò chơi cờ vây, chúng ta sẽ xác định những đột phá chính của trí tuệ nhân tạo AI đến ngày hôm nay. Croisés avec les continuités repérées au cours du temps, nous conclurons par quelques réflexions sur la notion d'explication. Giao thoa những đột phá này với những tiếp nối được xác định theo thời gian, chúng ta sẽ kết thúc với một vài những suy tư về khái niệm giải thích explanation. Tout d'abord, les fondements. Trước tiên xin đề cập tới những nền tảng của trí tuệ nhân tạo. Dans les années 40, deux événements majeurs ont créé les conditions de l'émergence de l'intelligence artificielle. Alors qu'Alan Turing proposait une machine universelle, la machine de Turing, capable d'intégrer toutes les possibilités de calcul, John von Neumann définissait l'infrastructure d'une machine capable de mettre en œuvre ces calculs, jetant ainsi les bases des ordinateurs modernes. Vào những năm 1940, hai sự kiện lớn đã tạo điều kiện cho sự xuất hiện của AI, trong khi Alan Turing đề xuất một cỗ máy phổ quát gọi là máy Turing có khả năng tích hợp tất cả các khả năng tính toán, thì John von Neumann đã xác định cơ sở hạ tầng của một cỗ máy có khả năng thực hiện các phép tính này, từ đó đặt nền móng cho các máy tính hiện đại. Ces deux personnalités géniales, souvent considérées comme les fondateurs de l'informatique, ont réfléchi et écrit sur ce que nous appelons désormais l'intelligence artificielle. Alan Turing a proposé le test d'imitation, qui consiste à vérifier si une machine est capable de tromper un être humain en imitant une intelligence humaine. Vers la fin de sa vie, John von Neumann publia un livre intitulé Computers and the Brain, mais ces deux personnalités ne sont pas, à proprement parler, considérées comme étant les fondatrices de l'intelligence artificielle. Hai nhân vật lỗi lạc này thường được coi là những người sáng lập ra ngành tinh học, đã suy nghĩ và biên soạn về cái mà ngày nay chúng ta gọi là AI. Alan Turing đã đề xuất bài kiểm tra bắt chước, bao gồm việc kiểm tra xem một cỗ máy có khả năng đánh lừa con người bằng cách bắt chước trí thông minh của con người hay không. Về cuối đời, John von Neumann đã đề xuất cuốn sách có tên là Máy tính và bộ não, nhưng hai nhân vật này không được coi là người sáng lập ra AI. Il est aujourd'hui convenu que l'intelligence artificielle, en tant que discipline scientifique, est née lors du séminaire de l'été 1956 au Dartmouth College, USA. Les principaux acteurs et organisateurs étaient Minsky et Newell, deux psychologues, Simon, un psychologue économiste, et McCarthy et Shannon, deux informaticiens. Hiện nay, người ta đồng ý rằng AI với tư cách là một ngành khoa học đã ra đời trong một cuộc hội thảo mùa hè năm 1956 tại Đại học Dartmouth của Mỹ. Các tác nhân và những người tổ chức chính là Minsky và Newell, hai nhà tâm lý học, Simon, một nhà tâm lý học và kinh tế học, và McCarthy và Shannon, hai nhà khoa học máy tính. À l'époque, pour les pionniers de l'intelligence artificielle, cette intelligence était essentiellement calculatoire, basée sur des raisonnements logiques, ce qui a conduit notamment à des développements autour de la démonstration mathématique ou du jeu d'échecs au cours des années 1950. Vào thời điểm đó, đối với những người tiên phong về AI, thì AI về cơ bản là tính toán dựa trên suy luận logic, đặc biệt dẫn đến những phát triển xung quanh những chứng minh toán học
hoặc trò chơi cờ vua ngay từ những năm 1950. Le présupposé fondamental de l'intelligence artificielle en tant que discipline scientifique est que l'intelligence est un ensemble de facultés très variées et que l'IA est conçue comme une discipline qui étudie chacune de ces facultés et les simule. Theo tiền giả định cơ bản của AI với tư cách là một ngành khoa học, thì trí thông minh là một tập hợp các năng lực rất đa dạng, và AI được thiết kế như một ngành học nghiên cứu từng năng lực này và mô phỏng chúng. Các năng lực nói trên sau đó được nhóm lại thành 5 chức năng. Ces dites facultés sont alors regroupées en 5 fonctions cognitives, les fonctions réceptives, la mémoire et l'apprentissage, le raisonnement et la pensée, les fonctions expressives et les fonctions exécutives. 5 chức năng đó gọi là 5 chức năng nhận thức, bao gồm chức năng tiếp nhận, trí nhớ và học tập, lý luận và suy nghĩ, chức năng biểu đạt và chức năng thực hiện. À la même période, Norbert Wiener inventait la cybernétique qui visait à unifier la théorie mathématique, l'électronique et l'automatisation, et ce, en tant que théorie entière de la commande et de la communication, aussi bien chez l'animal que dans la machine. Vào cùng thời điểm đó, Norbert Wiener đã phát minh ra điều khiển học Cybernetics nhằm thống nhất lý thuyết toán học, ngành điện tử và tự động hóa, và điều này với tư cách là một lý thuyết về chỉ huy, command và truyền thông, communication ở động vật cũng như ở máy móc. Avec le modèle conceptuel de la machine de Turing et l'idée que la pensée du cerveau peuvent être réduits à un ensemble de calculs, le développement de la cybernétique a créé le creuset et l'idée qu'il est possible, moyennant quelques ajustements, de définir une intelligence artificielle. Với mô hình khái niệm cỗ máy Turing và với ý tưởng rằng tính toán và suy nghĩ của bộ não có thể được rút gọn thành một tập hợp các phép tính, sự phát triển của điều khiển học đã tạo ra nơi dung hợp và ý tưởng rằng có thể thiết lập một trí tuệ nhân tạo với một số các điều chỉnh. Dans son histoire, l'intelligence artificielle a été amenée à marquer 2 pauses. Trong lịch sử ra đời của ngành trí tuệ nhân tạo, chúng ta có 2 cái giai đoạn được gọi là 2 cái thời kỳ nghỉ. Au tournant des années 70, malgré d'importants investissements financiers et efforts, il est apparu que l'intelligence artificielle donnait de faibles résultats. Vào đầu những năm 1970, mặc dù có những nỗ lực và những đầu tư kinh tế quan trọng, có vẻ như AI không đưa ra được những kết quả đáng kể, và có thể nói là nó bước vào mùa đông đầu tiên. Concomitamment, dans le champ de la théorie de la complexité en optimisation combinatoire, des résultats négatifs apparaissent sur la capacité à résoudre des problèmes d'optimisation dans un temps raisonnable, ce qui accentua l'idée que l'IA ne peut être synonyme de performance. Đồng thời, trong lĩnh vực lý thuyết, độ phức tạp tính toán trong tối ưu hóa tổ hợp xuất hiện ở kết quả tiêu cực về khả năng giải quyết các vấn đề tối ưu hóa trong thời gian hợp lý, làm nổi bật ý tưởng rằng AI không thể đồng nghĩa với hiệu năng. L'IA traverse alors ce qu'on peut appeler son premier hiver au cours des années 70. Như vậy, lúc này AI đang trải qua một cái thời kỳ người ta gọi là mùa đông đầu tiên của AI vào những năm 1970. Dans les années 80, une nouvelle approche émerge dans le domaine de l'intelligence artificielle, les systèmes experts. Celle-ci consiste à récupérer, formaliser et intégrer la connaissance d'experts dans un moteur de règles, ce qui permet de raisonner, ou plutôt d'inférer à partir des raisonnements logiques tels que le syllogisme. Par exemple, à partir des données de symptômes d'un patient et des règles de déduction utilisées par les médecins, le système expert propose un diagnostic. Cependant, la complexité des problèmes rend l'expression et la modélisation de la connaissance difficile. La gestion des règles et des inférences reste d'autre part complexe à maîtriser. Faute de résultats probants,
et exploitable économiquement, l'IA entre dans un second hiver à la fin des années 80. Vào những năm 1980, một cách tiếp cận mới đã xuất hiện trong lĩnh vực AI gọi là hệ thống chuyên gia Expert System. AI bao gồm việc thu nhập, biểu đạt và tích hợp kiến thức của các chuyên gia trong một công cụ quy tắc. Điều này cho phép lập luận, hay đúng hơn là suy đoán từ những lập luận logic, chẳng hạn như tam đoạn luận. Ví dụ, dựa trên những dữ liệu về triệu chứng của bệnh nhân và các quy tắc suy diễn được sử dụng bởi bác sĩ, hệ thống chuyên gia đề xuất chẩn đoán. Tuy nhiên, tính chất phức tạp của các bài toán khiến cho việc diễn đạt và mô hình hóa kiến thức trở nên khó khăn. Mặt khác, việc quản lý các quy tắc và các suy luận vẫn còn khó làm chủ vì không có kết quả thuyết phục và khó có thể khai thác về mặt kinh tế. AI đã bước vào mùa đông thứ hai của nó vào những năm 1980. C'est pourtant dans ces mêmes années que la puissance de calcul des ordinateurs progresse de manière significative, ce qui permet d'envisager de faire des calculs simples, mais en très grand nombre, pour explorer un grand nombre de cas ou de solutions. Tuy nhiên, cũng trong những năm tháng này mà sức mạnh tính toán của máy tính đã tiến bộ đáng kể, khiến nó có thể thực hiện các phép tính đơn giản nhưng với một số lượng rất lớn để khám phá một số lượng lớn các trường hợp hoặc các giải pháp. Et nous arrivons à la première rupture qui concerne la puissance de calcul, première de 3 ruptures que nous allons décrire. Điều này dẫn chúng ta tới phần thứ hai của trình bày của tôi, đó là nói tới bước đột phá đầu tiên, sức mạnh của tính toán. Nó sẽ có 3 cái đột phá. Đột phá đầu tiên được gọi là sức mạnh to lớn của phép tính, của tính toán. À la fin des années 80, l'augmentation de la puissance de calcul permet de créer un programme informatique capable de jouer aux échecs à un niveau grand maître international en utilisant un système similaire à celui d'un système expert, mais avec en plus la capacité d'explorer un très grand nombre de coups. Vào cuối những năm 1980, sự gia tăng sức mạnh tính toán đã giúp tạo ra một cái chương trình máy tính có khả năng chơi cờ vua ở cấp độ đại kiệt tướng quốc tế bằng cách sử dụng một hệ thống quy tắc tương tự như hệ thống chuyên gia Expert System, nhưng cộng thêm khả năng khám phá một số lượng lớn các nước cờ, các bước cờ chơi. En 1988, Deepfo bat le joueur d'échecs danois Bent Larsen, mais perd l'année suivante contre le champion du monde Garry Kasparov. Năm 1988, chương trình mang tên là Deep Thought đã đánh bại kỳ thủ cờ vua Đan Mạch tên là Bent Larsen, nhưng mà lại thua nhà vô địch thế giới là Garry Kasparov vào năm sau đó. Les humains ont donc réussi à conserver leur honneur. L'homme bat encore la machine. Do đó, con người đã giữ được danh dự của mình. Vào thời điểm này, con người vẫn còn đánh bại được máy móc. Cependant, IBM reprend le flambeau et développe Deep Blue, qui réussit à vaincre Garry Kasparov, le champion du monde incontesté en 1997 lors d'une partie mémorable. Tuy nhiên, IBM đã tiếp nối công việc này và đã phát triển chương trình mang tên là Deep Blue. Và Deep Blue đã thành công trong việc đánh bại Garry Kasparov, nhà vô địch thế giới không thể tranh cãi, vào năm 1997 trong một trận đấu đáng nhớ. Deep Blue a bénéficié avant tout de sa puissance de calcul et de l'évolution technologique des 10 dernières années par rapport à Deepfo. Deep Blue đã tận dụng được sức mạnh tính toán và sự phát triển công nghệ trong 10 năm qua so với phần mềm trước đó tên là Deep Thought. Après cette victoire de Deep Blue, chacun convenait qu'il était possible de battre le champion du monde aux échecs, mais étant donné que le jeu de Go est beaucoup plus complexe, la machine ne pourrait jamais vaincre le meilleur joueur de Go. Sau chiến thắng của Deep Blue, mọi người đều đồng ý rằng có thể đánh bại nhà vô địch cờ vua thế giới, nhưng trò chơi cờ vây thì lại phức tạp hơn nhiều, nên cỗ máy không bao giờ có thể đánh bại được người chơi cờ vây giỏi nhất. Avant d'aborder la rupture qui permettra de vaincre le meilleur joueur de Go, nous abordons la seconde rupture basée sur les données massives. Trước khi chúng ta nói đến ứng dụng IA có thể đánh bại được các kiện tướng về trò chơi cờ vây, tôi xin được đề cập tới cái bước đột phá thứ hai, chính là sự xuất hiện cái ta gọi là xuất hiện các big data, các dữ liệu lớn. La deuxième rupture concerne l'acquisition de très grandes quantités de données, avec le développement d'Internet, des plateformes en ligne, de l'usage des smartphones ou des objets connectés,
États, entreprises et même les universités accumulent des volumes considérables de données dans tous les domaines de notre vie quotidienne. Bước đột phá thứ hai liên quan đến việc thu thập một lượng dữ liệu rất lớn. Với sự phát triển của Internet, các platform trực tuyến, việc sử dụng điện thoại thông minh, các vật thể kết nối, các nhà nước, các công ty và trường đại học đang tích lũy khối lượng dữ liệu đáng kể trong mọi lĩnh vực của cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Những dữ liệu khổng lồ này sẽ là cơ sở cho sự phát triển của một cái gọi là học sâu. Ces données massives seront à la base du développement des algorithmes d'apprentissage profond qui constituent la troisième rupture. Những cái dữ liệu khổng lồ này là cơ sở cho phát triển cái mà chúng ta gọi là deep learning, học sâu, tạo nên bước đột phá thứ ba. Pour envisager de battre un joueur de Go de très haut niveau, la stratégie de résolution ne peut s'appuyer sur l'exploration d'un très grand nombre de situations. Prenant une option très différente, des chercheurs vont s'appuyer sur des techniques d'apprentissage profond ou deep learning. Để dự tính đánh bại một kỳ thủ cờ vây trình độ rất cao, chiến lược giải quyết không thể dựa trên việc khám phá một số lượng lớn các tình huống. Qua việc đi theo một lựa chọn rất khác, các nhà nghiên cứu sẽ dựa vào kỹ thuật học sâu. L'apprentissage profond est un ensemble de méthodes d'apprentissage automatique tentant de modéliser avec un haut niveau d'abstraction des données grâce à des architectures articulées de différentes transformations binaires. Học sâu là một tập hợp các phương pháp học tự động. Chúng cố gắng mô hình hóa các dữ liệu với mức độ trừu tượng rất cao nhờ các kiến trúc nối kết của các biến đổi phi tuyến tính khác nhau. Pour le jeu de Go, l'algorithme va apprendre à jouer à partir de plusieurs millions de parties de Go jouées par les plus grands ténors de ce jeu, considérant que les parties gagnantes sont issues de bonnes stratégies et de coups positifs, tandis que les parties perdantes sont considérées comme négatives. Đối với trò chơi cờ vây, thuật toán sẽ học cách chơi từ vài triệu ván cờ vây được chơi bởi những kỳ thủ lớn nhất của trò chơi này. Vì các ván cờ thắng là kết quả của các chiến lược tốt và nước đi tích cực, trong khi các ván cờ thua được coi là tiêu cực. En utilisant des réseaux de neurones artificiels de très grande taille, rendus possibles grâce à la puissance de calcul obtenue dès le début des années 2000, et après un temps d'apprentissage relativement long, l'algorithme acquiert la capacité de jouer au Go à un niveau très élevé. Sử dụng các mạng thần kinh nhân tạo rất lớn được thực hiện nhờ sức mạnh tính toán có được từ đầu những năm 2000 và sau một thời gian học tương đối dài, thuật toán có được khả năng chơi cờ vây ở cấp độ rất cao. En 2017, AlphaGo, un algorithme de deep learning, bat Lee Sedol, le numéro 5 mondial à l'époque. Năm 2017, AlphaGo, một thuật toán deep learning đã đánh bại Lee Sedol, kỳ thủ đứng thứ 5 trên thế giới vào thời điểm đó. L'année suivante, DeepMind, la société qui a développé AlphaGo, crée un deuxième algorithme appelé AlphaGo 0, capable de battre AlphaGo 100 à 0 en apprenant à jouer contre lui-même. Năm sau, DeepMind, công ty đã phát triển AlphaGo, đã tạo ra một thuật toán thứ hai có tên là AlphaGo 0. Thuật toán này có thể đánh bại AlphaGo với tỷ số 100-0 bằng cách tự học chơi với chính mình. En 2019, DeepMind annonce le développement de Mu0, une nouvelle version qui apprend en plus les règles du jeu. Vào năm 2019, DeepMind đã công bố sự phát triển của Mu0, một phiên bản mới học các quy tắc của trò chơi. Cette réussite a démontré qu'un algorithme utilisant l'apprentissage profond peut apprendre à jouer sans avoir besoin ni des données humaines, ni de règles préprogrammées, mais seulement d'un outil de règles codé pour la recherche de paramètres permettant d'apprendre les règles du jeu, sorte de métaparamètres ou d'hyperparamètres. Sự kiện này chứng tỏ rằng một thuật toán sử dụng học sâu deep learning có thể học chơi cờ mà không cần dữ kiện của con người, cũng không cần các quy tắc được lập trình trước, nhưng chỉ cần một công cụ gồm các quy tắc được mã hóa để tìm kiếm các tham số giúp có thể tìm hiểu các quy tắc của trò chơi, một loại siêu tham số.
Avec cette technologie, il est maintenant possible de définir des algorithmes très efficaces pour résoudre nombre de problèmes tels que l'analyse du signal, la reconnaissance vocale, la reconnaissance faciale, la vision par ordinateur ou le traitement automatisé du langage. Với công nghệ này, giờ đây có thể xác định các thuật toán rất hiệu quả để giải quyết nhiều vấn đề như phân tích tín hiệu, nhận dạng giọng nói, nhận dạng khuôn mặt, thị giác máy tính hoặc xử lý ngôn ngữ tự động. Toutefois, à la différence par exemple des systèmes experts, les décisions prises par ces algorithmes ne sont pas encore explicables et même parfois compréhensibles par l'homme. Tuy nhiên, không giống như các hệ thống chuyên gia expert system, các quyết định do các thuật toán này đưa ra vẫn chưa giải thích được hoặc thậm chí đôi khi con người không thể hiểu được. Tel est le cas du jeu de Go par exemple, où des coups joués par AlphaGo restent toujours mystérieux pour les meilleurs joueurs d'aujourd'hui. Chẳng hạn đó là trường hợp của trò chơi cờ vây, trong đó các nước đi của AlphaGo vẫn còn là một bí ẩn đối với những kỳ thủ cờ vây giỏi nhất hiện nay. Le manque d'explication peut être anecdotique dans le cas d'un jeu, mais il devient beaucoup plus problématique lorsque l'algorithme s'applique dans le champ de la santé ou de la justice, par exemple. Việc thiếu lời giải thích có thể chỉ là một điều không quan trọng trong trường hợp của một trò chơi như trò chơi cờ vây, nhưng nó trở nên rất phức tạp khi thuật toán này được áp dụng trong lĩnh vực như là y tế hoặc là tư pháp. Après avoir évoqué ces trois ruptures, évoquons quelques continuités. Sau khi đề cập tới ba cái đột phá, cho phép tôi tiếp theo với cái phần liên quan tới những cái tiếp nối. Le modèle utilisé par la discipline intelligence artificielle n'a pas varié depuis l'origine. Inspiré par le biomimétisme, les neurones et les réseaux de neurones notamment, l'IA est une discipline scientifique désormais bien définie dans le champ académique. Mô hình được sử dụng bởi ngành AI không thay đổi kể từ buổi ban đầu, lấy cảm hứng từ mô phỏng sinh học, tế bào thần kinh và mạng lưới thần kinh nói riêng. AI là một ngành khoa học hiện đã được xác định một cách rõ ràng trong lĩnh vực học thuật. Dans le langage courant cependant, le passage de l'intelligence artificielle à une intelligence artificielle se fait très simplement et peut donc générer des confusions au sein de la société, alors que la nature de la discipline, l'intelligence artificielle, est complètement très différente d'une réalisation technique d'outils de l'intelligence artificielle que l'on appelle une intelligence artificielle. Tuy nhiên, theo cách nói thông thường, quá trình chuyển đổi từ ngành khoa học tên là AI sang một cái gọi là trí tuệ nhân tạo, tức là một ứng dụng của AI, nó diễn ra một cách rất là tự nhiên và do đó nó tạo ra một sự nhầm lẫn trong xã hội. Trong khi bản chất của ngành khoa học mang tên là AI về mặt khái niệm nó rất khác so với việc ứng dụng về mặt kỹ thuật một công cụ nào đó của AI. L'exploitation implicite ou explicite de cette confusion entre les deux termes a été utilisée à chaque période de l'histoire de l'intelligence artificielle pour susciter attention et enthousiasme et pour vendre des apports mirifiques à venir. Việc khai thác cái sự nhầm lẫn một cách ẩn ý hoặc là minh nhiên giữa hai thuật ngữ này đã được sử dụng trong từng giai đoạn lịch sử của AI để khơi dậy sự chú ý và sự nhiệt tình cũng như việc bán những đóng góp tuyệt vời trong tương lai. Il est à noter que ce pouvoir potentiel des machines, penser intelligemment, fascine l'humanité et interroge les personnes quant à leurs propres facultés. Cần lưu ý rằng sức mạnh tiềm ẩn của máy móc để suy nghĩ một cách thông minh làm cho con người mê hoặc và chất vấn con người về khả năng của chính họ. Cette capacité est à l'origine du décalage constant entre les fonds investis et les résultats obtenus qui ont conduit aux deux hivers cités précédemment. Khả năng này chính là nguồn gốc của sự lệch pha thường xuyên giữa việc đầu tư về tài chính vào trong AI và những kết quả thu được từ AI trong thực tế. Aujourd'hui, l'entretien de ce glissement permet même à certains courants transhumanistes de développer et de promouvoir la notion de singularité, moment où une intelligence artificielle dépassera l'intelligence humaine. Ngày nay, việc duy trì này thậm chí còn cho phép một số trào lưu gọi là transhumanism, tôi xin tạm dịch là phong trào xuyên nhân học, phát triển và thúc đẩy khái niệm về singularity, tính riêng biệt. Tính riêng biệt chính là cái thời điểm mà người ta cho rằng trí tuệ nhân tạo sẽ vượt qua trí thông minh của con người.
Hypothèse qui repose principalement sur le prolongement de la croissance de la puissance de calcul, mais qui permet aujourd'hui de mobiliser des fonds importants et de projeter une nouvelle frontière, comme dans les années 60 puis dans les années 80. Giả thiết chủ yếu này dựa trên việc mở rộng tốc độ tăng trưởng của sức mạnh tính toán, nhưng ngày nay có thể huy động được nguồn vốn đáng kể và dự phóng một biên giới mới như trong những năm 1960 và sau đó là những năm 1980. Jean-Gabriel Ganachia, un chercheur français, dans son ouvrage Le mythe de la singularité, montre l'absence de fondement scientifique de cette hypothèse, mais également l'impact de ce mythe dans la société qui peut tout à la fois effrayer en prédisant des machines complètement autonomes supérieures à l'homme ou en annonçant la capacité de téléverser un cerveau sur une machine. Một tác giả Pháp tên là Ganachia trong cuốn sách mang tên Huyền thoại về tính riêng biệt cho thấy rằng có một sự thiếu cơ sở khoa học cho giả thuyết này, nhưng đồng thời cũng cho thấy tác động của huyền thoại đó lên xã hội. Nó có thể gây ra sợ hãi bằng cách dự đoán rằng những cỗ máy hoàn toàn độc lập vượt trội hơn so với trí tuệ con người và bằng cách thông báo khả năng tải bộ não lên một cái máy. Enfin, quelques éléments pour conclure après ces ruptures et continuité. Sau cùng, trong phần kết luận, sau khi đề cập tới các bước đột phá và những tiếp nối, tôi xin đưa ra một vài cái ý để kết luận cái bài trình bày sáng nay. Aujourd'hui, avec les trois ruptures évoquées, puissance de calcul, données massives et les algorithmes à apprentissage profond, il est possible de développer des algorithmes très efficaces pour résoudre de nombreux problèmes et parfois même mieux que les meilleurs experts. Ngày nay với ba đột phá đã đề cập trên sức mạnh của tính toán, dữ liệu lớn và thuật toán học sâu, có thể phát triển các thuật toán rất hiệu quả để giải quyết nhiều vấn đề và đôi khi còn giỏi hơn cả các chuyên gia giỏi nhất. Le niveau de performance obtenu par ces outils surprend et interroge. L'agent conversationnel ChatGPT en est un bon exemple. Mức độ hiệu suất đạt được bởi những công cụ này làm cho con người ngạc nhiên và đặt ra nhiều chất vấn. Công cụ đàm thoại mang tên là ChatGPT được sử dụng trực tuyến vào cuối tháng 11 năm 2022 là một ví dụ điển hình. A priori, il n'apparaît aucune raison pour que ces développements s'arrêtent. Déjà présents dans de nombreux domaines, ces algorithmes envahissent d'ores et déjà nos vies professionnelles et personnelles. Theo lẽ thông thường, dường như không có lý do gì để những sự phát triển này sẽ dừng lại. Những thuật toán này đã có mặt trong nhiều lĩnh vực của đời sống con người. De ces trois ruptures, celle concernant l'apprentissage profond est probablement la plus impactante. Trong số ba đột phá nói trên, đột phá liên quan tới deep learning, học sâu, có lẽ là tác động quan trọng nhất. Auparavant, en effet, les méthodes utilisées reposaient principalement sur la modélisation explicite de la réalité, l'analyse grammaticale pour la traduction avec les grammaires génératives de Chomsky, la modélisation de la connaissance dans les systèmes experts, l'énumération de grands nombres de coups aux échecs par exemple. Trước đây, các phương pháp được sử dụng chủ yếu dựa trên việc mô hình hóa minh nhiên một cái thực tế, ví dụ như phân tích ngữ pháp để dịch thuật với ngữ pháp tạo sinh của Chomsky, mô hình hóa tri thức trong các hệ thống chuyên gia expert system, sự liệt kê số lượng lớn các nước cờ vua. Le résultat proposé était encore explicable. Maintenant, avec l'apprentissage profond, l'algorithme repose sur une forme d'extrapolation ou de synthétisation d'une grande masse de données. Vào thời kỳ đó thì các kết quả đưa ra có thể giải thích được, trong khi ngày hôm nay với cái thuật toán học sâu, thuật toán này dựa trên một số hình thức ngoại suy extrapolation hoặc tổng hợp một khối lượng lớn các dữ liệu. À l'origine, ces algorithmes n'ont pas la capacité de fournir des explications à leur choix. Các thuật toán này không có khả năng đưa ra lời giải thích cho các lựa chọn của chúng. C'est aujourd'hui un domaine de recherche très important que de développer des algorithmes en capacité de fournir des explications. Ngày nay, đó là một lĩnh vực nghiên cứu rất quan trọng để phát triển các thuật toán có khả năng cung cấp lời giải thích. Cette absence d'explication peut donner l'impression que ces algorithmes, qui peuvent avoir un impact important sur nos vies, sont des boîtes noires. Việc không có lời giải thích có thể tạo ra cho chúng ta một cái cảm giác rằng các thuật toán này
vốn có thể tác động lên đời sống của chúng ta ngày hôm nay là những hộp đen. Comme nous l'avons constaté au travers des développements autour des échecs et du jeu de Go sur plus de 30 ans, à chaque étape se joue également le rapport entre l'homme et la machine, entre l'intelligence humaine et une forme d'intelligence de la machine. Như chúng ta đã thấy qua những diễn biến xung quanh cờ vua và cờ vây trong hơn 30 năm qua, ở mỗi giai đoạn luôn diễn ra mối quan hệ giữa con người và máy móc, giữa trí tuệ con người và một dạng trí tuệ của máy móc. Il semble donc légitime au regard des impacts actuels de questionner le sens et la sagesse de ces algorithmes, ce que vont faire mes deux collègues dans leurs présentations respectives à venir. Do đó, xét về tác động hiện tại, việc đặt câu hỏi về ý nghĩa và sự khôn ngoan của các thuật toán này là một điều chính đáng. Đây là điều mà hai đồng nghiệp của tôi sẽ thực hiện trong hai bài thuyết trình sắp tới. Je vous remercie pour votre attention. Tôi xin cảm ơn sự chú ý của quý vị. Yes, thank you very much, Professor Laurent Paris, for the presentations. And because we have the online workshop, so here I received 3 questions come from our attendees, and please. Tôi xin đọc tiếng Việt để quý vị nghe trước. Tôi nhận được 3 câu hỏi đến từ 2 tác giả tham dự online của buổi hôm nay. Tác giả thứ nhất nói rằng xin gửi tới 2 câu hỏi. Một là trong ứng dụng AI, cơ sở dữ liệu rất quan trọng. UCL có thể chia sẻ các bộ dữ liệu đã có trong nghiên cứu cho UTC được không? Và câu hỏi số 2, làm sao để đánh giá sự chính xác của kết quả do Deep Learning đưa ra? Xin mời giáo sư Ngọc. Il y a 2 questions. Première question, en fait, la question des données est importante pour IA. Est-ce que Lucio peut partager le système de données que UCO a construit pour les questions de données? Première question, voilà, données. Deuxième question, comment on peut mesurer l'exactitude du deep learning, la fiabilité? Comment on peut mesurer la question de la fiabilité de deep learning? Je saisis pas bien la Yes, première 2 question. questions. Oui, la deuxième, mais la première question. The second one is how to examine the exactness of the algorithms of deep learning. Yes, you see? Yeah, thanks. Alors pour les algorithmes de deep learning, ce que l'on fait, c'est qu'on les entraîne sur un jeu de données. D'accord? Et puis une fois qu'ils sont entraînés, qu'ils ont appris sur un jeu de données, on teste l'écart sur un jeu de données qu'ils ne connaissent pas. Parce que la question avec le deep learning, c'est comment on arrive à approximer sans avoir la totalité de l'information, sans retenir toute l'information. Donc ce que l'on fait pour tester les algorithmes de deep learning, pour synthétiser la réponse, on les entraîne sur un jeu de données et on les teste sur un autre jeu de données non connu et on regarde l'écart sur ce jeu de données inconnu entre ce que l'algorithme aurait dû produire et ce qu'il a réellement produit. Đối với cái thuật toán mà deep learning á, thì là đầu tiên là chúng ta cho nó một tiến trình học tập trên một cái trò chơi đã xác định, và sau đó muốn test thì chúng ta cho nó chạy trên một cái trò chơi mà nó không biết, và chúng ta sẽ đo cái độ lệch xem rằng là giữa cái trò chơi mới mà nó không biết với những gì nó đã học được ở trò chơi xác định thì cái độ trên nó nằm ở chỗ nào thì chúng ta. Như vậy là để đánh giá cái độ chính xác của thuật toán học sâu thì chúng ta sẽ cho nó làm với một cái bài toán hoàn toàn mới và chúng ta sẽ so sánh kết quả xem nó có match, nó có phù hợp với nhau hay không, thì ta sẽ đánh giá được là cái khả năng sai số là bao nhiêu, phải không ạ giáo sư Ngọc? Dạ vâng, xin cảm ơn. Và câu hỏi số 2 đến từ một khán giả trong khán phòng này nên tôi xin phép không đọc, xin chuyển lời cho phó giáo sư Ngô Văn Minh. Xin trân trọng kính mời phó sư ạ. Một câu hỏi rất hay. Rất là cảm ơn ông vì cái bài phát biểu rất là hay vừa rồi của ông. Thì tôi thì có 2 câu hỏi nhưng mà xin rút ngắn lại thì còn 1 câu. Đấy là ông đã vừa trình bày là cái sự phát triển của AI qua rất nhiều cái đột phá và cái tính liên tục của nó. Thì tôi nghĩ là có một cái câu hỏi là liệu là theo ông thì có cái lĩnh vực nào mà trong tương lai mà theo ông là con người ta không làm được nhưng mà con người làm được nhưng mà AI không làm được không? Cái thứ hai là trong cái lĩnh vực mà chúng ta gọi là trí tuệ cảm xúc ấy, thì ông có nghĩ là một lúc nào đó thì chúng ta sẽ có trí tuệ cảm xúc nhân tạo không? Và
Mà để đạt được cái đó thì cái đột phá về mặt công nghệ sắp tới thì theo ông nó là đột phá về lĩnh vực gì? Cảm ơn ông. Monsieur Grosse, merci de votre présentation qui est très intéressante, qui retrace un peu l'histoire de AI. J'ai deux questions. La première question, c'est est-ce que il y a des domaines où, en fait, l'intelligence artificielle ne peut pas encore, on va dire, démontrer son efficacité? Est-ce que, pour le moment, est-ce qu'il y a un domaine de l'intelligence humaine pour lequel l'intelligence artificielle n'a pas encore de place, un rôle à jouer? Deuxième question qui concerne la question de l'intelligence émotionnelle. Est-ce que vous pensez que dans l'avenir, les machines peuvent être efficaces pour développer l'intelligence émotionnelle? Alors, dire qu'il y a des domaines où l'intelligence artificielle ne peut pas me semble un peu présomptueux, puisqu'on ne sait pas demain ce qu'elle sera capable de faire. Ce qu'elle sait très bien faire, c'est lorsqu'on a beaucoup de données pour décrire quoi que ce soit, du son, de l'image, des processus. Ça, elle sait très bien reproduire ce phénomène. Ce qu'elle ne sait pas faire aujourd'hui, c'est qu'elle n'a aucun sens commun. Elle doit tout apprendre, on doit tout lui faire apprendre. Ce qui pose notamment des difficultés. Il y a un certain nombre de tests, par exemple, dans le cadre de la traduction. Alors, dans la traduction, je vais prendre la question du français, où il faut interpréter le sens de la phrase pour savoir à quoi correspond le pronom. Et l'interprétation du sens de la phrase nécessite souvent de l'implicite, le sens commun. L'intelligence artificielle n'a aucun sens commun, ce qui est probablement sa première limite. La deuxième limite, c'est que chacun de ces algorithmes sont très performants pour faire une fonction, mais pas deux. Et quand on en fait deux, aujourd'hui, on a des difficultés parce que la deuxième fonction, elle tend à perturber la première. Et l'être humain ne fait pas une ou deux fonctions, mais fait beaucoup de fonctions, remplit beaucoup de fonctions. Et donc, il faut une duplication du nombre d'algorithmes pour essayer de l'approcher. Tôi xin phép trả lời câu hỏi của giáo sư Minh là thứ nhất là nếu chúng ta nói rằng là chúng ta giả định rằng là có cái gì mà trí tuệ nhân tạo không làm được so với trí tuệ con người thì đặt cái giả định là không làm được là có lẽ là hơi sớm vì cái sự phát triển của trí tuệ nhân tạo nó đang còn mở ra trong tương lai, chúng ta không giả định được là có những gì nó sẽ không làm được, tôi phải chờ tương lai trả lời. Nhưng mà tôi xin nói tiếp những câu hỏi phía sau là thứ nhất là những giới hạn nào của trí tuệ nhân tạo ngày hôm nay mà chúng ta nhận thấy. Thứ nhất là trí tuệ nhân tạo giới hạn bởi vì trí tuệ nhân tạo không có cái mà chúng ta gọi là một cái trực giác, một cái ý nghĩa thông thường, tiếng Pháp gọi là sens commun, tiếng Anh gọi là common sense. Xin lấy ví dụ, khi trí tuệ nhân tạo dịch thuật, chẳng hạn như dịch các đại từ nhân xưng, chúng ta biết rằng trong tiếng Pháp chẳng hạn, cách sử dụng đại từ nhân xưng nó dựa trên một cái tình huống giao tiếp, mà trong tình huống giao tiếp đó thì việc sử dụng đại từ nhân xưng chính xác nào nó là một cái gì đó mà cái người sử dụng, con người sử dụng dựa trên cái hiểu biết của cái tình huống, nó là thuộc một cái gì ta gọi là common sense, tức là một cái kiến thức rất là bàn bạc mà chúng ta có được vì chúng ta ở trong cái bối cảnh ngữ cảnh đó, chứ không phải là một cái kiến thức mà nó được minh nhiên vì nó ẩn chìm liên quan tới văn hóa và nguyên tới ngữ cảnh. Thì hiện nay trí tuệ nhân tạo không làm được chuyện đó. Điểm thứ hai là liên quan tới một cái vận hành của các thuật toán vận hành tốt khi chúng ta gán cho nó một function. Chúng ta gán function thứ hai thì cái function thứ hai nó lại bị trục trặc. Trong khi con người chúng ta bình thường, một người có thể hoạt động với nhiều cái function khác nhau. Nó chỉ được một cái thôi, cái thứ hai bắt đầu nó trục trặc, bắt đầu nó có vấn đề.